Hi, xin chào xuân năm mới. Chào tất cả các bạn thân thương của kênh Năm Chất Vlog. Chúc đại gia đình ta một năm mới phát tài, hạnh phúc, luôn may mắn và sức khỏe dồi dào, an khang thịnh vượng. Hôm nay, Năm sẽ mời các bạn đi tham quan một vài tuyến đường trung tâm và cập nhật tình hình du khách lên Đà Lạt đón xuân năm mới tại thành phố cao nguyên xứ lạnh các bạn nhé. Thực hư Đà Lạt cháy phòng, du khách dựng lều ngủ bờ ngủ bụi bên hồ Xuân Hương. Hình ảnh các gia đình dựng lều cắm trại, thậm chí ngủ lộ thiên ngay hồ Xuân Hương được chia sẻ chóng mặt trên các mạng xã hội. Theo thống kê thì trong ngày mùng 3, mùng 4 Tết Nguyên đán, lượng khách đổ về Đà Lạt du xuân tiếp tục tăng mạnh các bạn ạ. Riêng đêm mùng 3 đã có đến 38.000 du khách đăng ký lưu trú trên hệ thống lưu trú. Sáng mùng 4 tháng 2, tức là mùng 4 Tết đó các bạn, nhiều đoàn dừng chân bên hồ Xuân Hương để nghỉ ngơi sau một hành trình dài đến Đà Lạt nhưng chưa đến giờ nhận phòng hoặc họ chưa tìm được phòng đó. Hình ảnh các gia đình dựng lều cắm trại, thậm chí nằm lộ thiên ngay bên hồ Xuân Hương được chia sẻ rộng rãi trên các trang mạng xã hội. Theo Sở Văn hóa Thông tin Du lịch Lâm Đồng, từ 29 tháng 1 đến ngày mùng 5 tháng 2, toàn tỉnh có 86.114 lượt khách đăng ký lưu trú, trong đó có quốc tế là 2.866 lượt. Riêng thành phố Đà Lạt có đến 82.131 lượt khách đăng ký lưu trú, trong đó có 2.814 lượt khách quốc tế các bạn ạ, và xa con số dự kiến ban đầu là 60.000 khách. Đây cũng là một tín hiệu đáng vui cho sự phục hồi của ngành du lịch tỉnh Lâm Đồng nói chung và thành phố Đà Lạt nói riêng các bạn nhỉ. Lượng khách đột biến kéo theo một số dịch vụ ăn uống vui chơi giải trí cũng quá tải thời cao điểm. Lượng người, xe cộ ken đặc khu trung tâm khiến giao thông tắc nghẽn. Tình trạng này xảy ra ở Đà Lạt mỗi dịp lễ cao điểm Tết trong những năm qua. Thế nhưng việc đáng chú ý ở đây là câu chuyện hình ảnh nhiều du khách dựng lều ngủ qua đêm ở thắng cảnh hồ Xuân Hương đó các bạn. Những hình ảnh này được chia sẻ rầm rộ trên các trang mạng xã hội. Nhiều người nói rằng do Đà Lạt cháy phòng, du khách không có cách nào để tìm phòng được nên đành ra bờ hồ ngủ. Tình trạng này có phải do Đà Lạt cháy phòng hay không, hay là do lý do nào khác? Theo một số tìm hiểu của các báo uy tín như Thanh Niên, Vietnamnet thì khách dựng lều ngủ qua đêm phần lớn đến từ thành phố Hồ Chí Minh, miền Tây và các tỉnh lân cận. Thứ nhất, nhiều du khách cho biết rằng họ muốn trải nghiệm cảm giác lạnh, trong lành của thiên nhiên Đà Lạt ngay bên hồ Xuân Hương. Có người cho biết sau một đêm co ro trong lều, sáng sớm thức dậy muốn ngắm thiên nhiên trong lành, ngắm mặt hồ Xuân Hương nên mang theo đồ lều để trải nghiệm các bạn ạ. Thứ hai, nhiều du khách không có kế hoạch trước, đi theo kiểu ngẫu hứng xách ba lô lên và đi, cho nên họ chưa tìm được phòng, rồi đi hỏi những khách sạn ở trung tâm, bảo hết phòng thì cho rằng là hết phòng và họ ngủ ngay ở hồ Xuân Hương mà không chịu đi xa để tìm phòng. Trong khi đó Đà Lạt vẫn chưa hết phòng các bạn ạ, bởi vì Đà Lạt có khoảng 2.234 cơ sở lưu trú du lịch, trong đó có 29.000 phòng, 46.000 giường, chưa kể một số cơ sở lưu trú khác chưa thống kê được. Nhiều du khách sau khi được cơ quan chức năng nhắc nhở đi cắm trại ở chỗ khác, họ vẫn cố tình kiếm lý do để nán lại và cuối cùng vẫn không chịu đi. Thực tế, sau khi dư luận phản ánh, cơ quan chức năng thành phố Đà Lạt đã đi xác minh các lều trại cắm bên hồ Xuân Hương thì đúng là xảy ra hai vấn đề nêu trên. Sau khi đại diện cơ quan chức năng giải thích, các lều trại đã tự tháo dỡ, không ngủ qua đêm ở hồ Xuân Hương nữa. Theo như quy định của cơ quan chức năng thành phố Đà Lạt thì hồ Xuân Hương là một thắng cảnh của quốc gia, không được cắm trại tại khu vực này các bạn ạ. Nên các bạn chú ý điều này. Việc dựng lều ngủ qua đêm ở thắng cảnh hồ Xuân Hương của một số du khách đã gặp không ít ý kiến phản đối của dư luận bởi ảnh hưởng đến cảnh quan môi trường, nhất là khâu vệ sinh. Tuy nhiên, nhiều người cũng bày tỏ nhu cầu cắm trại dã ngoại của du khách là cần thiết. Đà Lạt nên quan tâm quy hoạch, lập
khu vực phù hợp, có thu phí, có đầy đủ dịch vụ kèm theo để phục vụ nhu cầu này. Một số bạn cho rằng trước việc các khu lưu trú quá tải, nhiều người không tìm được nơi nghỉ, Đà Lạt nên chủ động xây dựng vài khu cắm trại có tiện ích vệ sinh phục vụ người có nhu cầu để bảo vệ mỹ quan thành phố. Đây cũng là một ý kiến hay đó các bạn. Mà theo kênh Nam Chất Vlog thì thấy khu vực đồi Đa Phú là phù hợp nhất với mô hình cắm trại này. Nếu các bạn có dịp thì cứ tới đồi Đa Phú cắm trại, rất thoải mái, đẹp. Trong kênh Nam Chất Vlog mình có làm một video về cắm trại dã ngoại tại đồi Đa Phú đó các bạn. Mời các bạn kéo xuống và xem nhé. Cực kỳ đẹp luôn, view rất đẹp các bạn ạ. Trước mắt các bạn là đường Nguyễn Văn Trỗi, một trong những con đường nhỏ một chiều đầu tiên tại Đà Lạt. Và con đường này bán rất nhiều đồ ăn vặt nha các bạn. Các bạn có dịp cứ ghé ở đây mà ăn. Kem bơ này, bánh tráng nướng này, bánh khọt, bánh căn, bán áo quần, thời trang, giày dép đủ loại các bạn ạ. Còn đây là đường Bùi Thị Xuân. Đoạn đường trước mắt các bạn là nằm ở khu vực ngã năm Đại học. Khu vực này thì bán giá bình dân nên các bạn có thể tới đây mua sắm cũng được. Còn đây là khu vực Bùi Thị Xuân ở phía ngoài, chuyên tập trung cho khách du lịch, các dịch vụ cho khách du lịch. Đoạn đường này rất nhiều khách sạn lớn nhỏ tập trung ở đây. Vào mùa du lịch thì đoạn này là hay kẹt xe nhất của thành phố Đà Lạt đó các bạn. Nếu các bạn ở đây thì tiện để đi ra nhiều hướng của thành phố và các điểm du lịch khác.
Theo như ghi nhận của Nam Chất thì hiện tại các khách sạn vẫn đang treo bảng là còn phòng. Hầu như tất cả các khách sạn đều treo bảng này các bạn. Còn phòng chứng tỏ là chưa kín phòng. Các bạn có thể tha hồ lựa chọn được nhiều loại phòng đẹp. Ngay cả những khách sạn ngoài tận bờ hồ, cách bờ hồ khoảng tầm 5 mét cũng còn trống phòng đó các bạn. Chứ không phải là khách sạn ở xa mới trống đâu. Các bạn cứ thoải mái mà lên, không có sợ gì hết. Cứ thoải mái mà đi thôi. Như vừa rồi, Nam Chất Vlog có đi Ninh Thuận, Bình Thuận, Nha Trang, tất cả các nơi đều không cần đặt phòng. Cứ ung dung mà tới và tìm phòng thôi. Thậm chí còn kiếm được những phòng giá rẻ hơn những người đã đặt trước nữa đó các bạn. Các bạn cứ thoải mái đi, không có ngại gì hết. Nói thì các bạn không tin, chứ vừa rồi mình có đi Mũi Né ở Bình Thuận, cũng ở khách sạn có 400 một đêm mà mấy ngày Tết, phòng 2 giường, có hồ bơi luôn. Rồi về Vĩnh Hy, một đêm có 300. Rồi về đảo Bình Hưng, đêm cũng có 400, phòng 2 giường. Rồi về ở một cái homestay ở Bình Lập, cũng có 400, 500. Đầy đủ tiện nghi cả các bạn ơi. Các bạn cứ thoải mái mà đi đi, không có ngán ngại gì hết. Nhưng mà đặc biệt các bạn phải chịu khó đi tìm phòng một chút. Quãng thời gian mà các bạn đi tìm phòng đó cũng là một cái trải nghiệm đi vào trong dân để tìm hiểu đời sống văn hóa của người dân đó các bạn. Cũng là một hành trình mình đi chơi vậy. Thêm một gia vị cho chuyến hành trình của mình thêm thú vị thêm. Đố các bạn biết cảnh quay trước mặt các bạn đó là ở đâu? Chắc mọi người nhìn cái là biết chợ Đà Lạt rồi đúng không ạ? Đúng rồi đó các bạn. Chợ Đà Lạt, chợ đêm Đà Lạt đang chuẩn bị hoạt động. Mọi người đang chuẩn bị đồ. Người bán ban ngày thì dọn đi, còn người bán ban đêm thì chuẩn bị dọn ra. Ban ngày thì bán hoa, cây cảnh, còn ban đêm thì áo, quần, giày dép. Còn một bên thì bán đồ ăn, đồ uống. Mọi người đang tất bật để chuẩn bị bán cho ban đêm. Còn ban ngày thì hối hả dọn vào để nhường chỗ cho những quầy hàng ban đêm các bạn ha. Tâm lý của mọi người khi tới Đà Lạt đó là thích ra chợ đêm để mà trải nghiệm cảm giác được ăn những thứ ăn vặt tại chợ đêm Đà Lạt. Ở đây thì bán đủ thứ trên trời dưới đất luôn các bạn ơi. Nói chung là thành phố Đà Lạt có gì ăn vặt thì ở chợ đêm Đà Lạt đều có hết đó các bạn. Mình đã làm một video về chợ đêm Đà Lạt á. Các bạn có thể kéo xuống phía dưới trong kênh của mình là thấy rồi. Còn phía trước các bạn đó là những dãy bán hoa cây cảnh nhỏ nhỏ đủ để du khách bỏ trong cốp xe hơi về làm quà. Chứ ở đây cũng chẳng bán những cây to đâu. Vì cây to thì mọi người cầm về khó, làm quà không được. Cho nên đúng là mỗi vùng mỗi nơi chuyên về một thứ. Khu vực này bán những thứ cho mọi người dễ cầm đi các bạn. Có thể đi được cả máy bay luôn đó, bỏ cốp xe đó. Người ta ăn theo những cái nhỏ vậy đó, nhưng mà lại là tích tiểu thành đại. Người ta mua nhiều các bạn, nhiều du khách mua nhiều lắm. Trước mắt các bạn là đường Lê Đại Hành, một trong những con đường cổ và đẹp nhất của thành phố Đà Lạt. Khu vực này tập trung nhiều quán cà phê đẹp, thơ mộng, nhiều nghệ sĩ thường ghé ở đây.
Đây là trung tâm khu Hòa Bình nè các bạn. Đây là rạp hát Hòa Bình đó các bạn, hay còn gọi là rạp hát 3 tháng 4, một trong những rạp hát lâu đời nhất của thành phố Đà Lạt. Khu vực này trước đây có dự kiến là sẽ quy hoạch, bây giờ thì không biết là sao rồi. Chúng ta đang trên con đường Tăng Bạch Hổ, một trong những con đường cổ mà cũng là lâu đời của thành phố Đà Lạt. Khu vực này thì tập trung nhiều quán bánh ướt lòng gà, bánh căn và nhiều món ăn vặt của thành phố Đà Lạt. Khu vực này khá là sầm uất. Các bạn trẻ thường thích ghé ở đây vì nó nằm ở trung tâm, cho nên các bạn dễ dàng di chuyển từ đây đến các điểm du lịch. Khu vực này buôn bán khá là sầm uất các bạn. Đây là đường Trương Công Định, một trong những con đường lâu đời và được du khách Tây thường lưu trú ở khu vực này. Còn đây là Nguyệt Vọng Lầu, một trong những nơi các bạn thích chụp hình check-in đây. Đường này là đường một chiều nên các bạn phải chú ý, vì đã có rất nhiều du khách bị phạt ở con đường này. Hãy cẩn thận, vì các bạn thường có thói quen là cứ thoải mái chạy từ đường này qua đường khác không để ý. Các bạn nhớ điều này nhé. Đố các bạn, con đường nào là con đường bằng phẳng nhất tại thành phố Đà Lạt? Xin thưa với các bạn, đó là đường Phan Đình Phùng nhé các bạn. Đường Phan Đình Phùng là buôn bán đủ thứ mặt hàng của thành phố Đà Lạt, từ vật liệu xây dựng, giày dép, áo quần, tất cả các mặt hàng đều có. Trước mặt các bạn là ngã ba Việt Anh, tức là bùng binh 3 tháng 2 đó các bạn. Hiện tại thì khu vực này đã bắt đèn xanh đèn đỏ nên giao thông cũng thông thoáng hơn rồi. Thưa các bạn, đây là đường Nguyễn Văn Cừ, một trong những con đường được đầu tư bài bản và đẹp nhất của thành phố Đà Lạt. Đường Nguyễn Văn Cừ nối dài xuống tận bùng binh nước Hồ Xuân Hương. Chúng ta đang rẽ qua đường Nguyễn Chí Thanh đó các bạn. Đường Nguyễn Chí Thanh là một trong những con đường có nhiều khách sạn lớn và cao nhất của thành phố Đà Lạt. Phải công nhận là hiện tại thì khu vực này có nhiều khách sạn cao nhất của thành phố Đà Lạt đấy các bạn. Du khách ở đây đi chợ chỉ cần 2 phút, đi Hòa Bình chỉ cần 1 phút. Ở đây thì chúng ta có thể tỏa ra được nhiều tuyến đường.
Cầm tấm vé trên tay, anh bay đến nơi xa. Đà Lạt đau lòng quá, toàn kỷ niệm chúng ta. Phải đi xa đến đâu, thời gian quên mất bao lâu, để trái tim anh bình yên như ngày đầu tiên. Phải đi xa đến đâu, thời gian quên mất bao lâu, để trái tim anh bình yên như ngày đầu. Đây là đường Phan Bội Châu nhé các bạn. Một trong những con đường có nhiều khách sạn được xây dựng cách đây là khá lâu, phù hợp cho những du khách lớn tuổi, thích ở gần chợ và trung tâm. Video tới đây cũng đã dài rồi. Mình xin chào tạm biệt các bạn nhé. Chúc các bạn một năm mới an khang thịnh vượng, đi chơi vui vẻ và gặp nhiều may mắn trong cuộc sống. Chào tạm biệt.